Bóng đèn Agota tiếp tục về hàng nha anh em. Thì ở đây bóng dài 1m2 nó có hai dòng nè, dòng 80W và một dòng 50W ha. 80W thì giá đang là 127.000 ha. Còn 50W là 93.000 anh em ha. Cái dòng Acosta này thì nó rất là sáng rồi. Nó có những cái mặt cắt kim cương như thế này, rất là ok ha. Đây và thêm ở đây là một mớ dòng bóng đèn tròn ha, bóng đèn tích điện của nó luôn nè, ở dạng bóng hàng cao cấp nè, với mặt cắt kim cương đó, giá 154.000, 154 159 ta, 149.000 em ơi. Đó, này 149.000 ha. Thì hiện tại Acosta đang mình về cũng khá là nhiều dòng nha anh em ha. Thì anh em quan tâm thì có thể liên hệ qua số Zalo mình để trên phần mô tả nha anh em. Rồi ok, bye bye anh em.